sẽ đuổi tốt được. Mày điên à? Mà sao Ngồi đây đi. Rồi, để tôi ngồi đây đó. anh Rồi. Ăn uống gì vậy? từ đấy Mới tới mà đã ăn gì đâu. Rồi. Bạn nào cho mình ăn cái chén của bạn luôn à? Không có bạn. Nè, bạn ăn chén đi. Rồi. Lẩu đi. Rồi. anh yêu Thì nay cũng có dịp gặp bạn thì mình rất là vui. Sao có mùi thối chân trong này ấy nhỉ? Có đâu, cứ ăn thoải mái bạn, không sao đâu. Rồi. Mùi đặc trưng à? Đúng rồi. nó sẽ đưa em đi hết cuộc đời mà sao